So we go ahead with the clinical workflow now. Chúng ta trở lại với lại cái quy trình ở trên lâm sàng. We heard a lot about the technique. Chúng ta có rất là nhiều kỹ thuật. And again, very important for me, this part is that you know about the material and you communicate with the lab. Và như tôi nhắc lại là cái việc mà hiểu về bản chất của vật liệu để có cái communicate tốt với lại lab là cái điều mà rất quan trọng. So we have shortly the highlights again. We have high aesthetic thin veneers of 0.3 millimeters in the pressing technique. That means if you have a correct surface underground condition. Đầu tiên là tôi sẽ highlight một số cái ý chính ở trong cái phần đông graph veneer, đó là cái veneer mà không chuẩn bị này thì khá là mỏng, nó độ dày nó chỉ 0.3 mm và nó thường để dùng để sửa chữa những cái một chút về cái bề mặt surface của cái răng. And if you have a discolorated condition of the tooth, you see like the gypsum is a little bit coming through here. Also, the discoloration will come through if you only have 0.3. So you have to increase to 0.6 millimeters. Với những trường hợp mà cái răng bị nhiễm màu nặng hoặc là bị biến đổi các cái điểm màu, có nhiễm các cái điểm màu thì với cái veneer 0.3 này thì nó sẽ bị lộ ra, nó sẽ ánh ra ngoài, vì thế mà không được chỉ định. Nếu mà các bạn muốn che những cái điểm ánh màu hay đổi màu như thế, các bạn phải sử dụng những cái veneer dày hơn như là 0.5, 0.6 mm. Minimal or no preparation means also for the patient that he has no pain, and this makes it very gently. The patients in Germany, they fear the dentist, you know. Hoặc là cái 0.3 này thì cũng có thể được chỉ định cho những bệnh nhân mà có cái vấn đề về tâm lý, rất là sợ nha sĩ và sợ đau, thì chúng ta có thể làm và không gây đau đớn cho bệnh nhân. Thì ở Đức hiện nay có rất nhiều cái bệnh nhân mà sợ nha sĩ because of injection. Bởi vì là nếu mà can thiệp sâu hơn chúng ta sẽ phải là tiêm tê And grinding. và sợ tiêm tê và sợ mài răng. Nobody like that, especially Germans don't like that. Không ai muốn điều đấy cả, đặc biệt là người Đức. So if you have a technique without pain, that means without preparation or minimal, so I'm so happy as a patient. Nếu mà chúng ta có cái phương pháp nào mà không phải mài răng, không phải tiêm tê thì bệnh nhân sẽ rất là sung sướng. You have no post-op sensibilities because you didn't lose tooth structure. Chúng ta sẽ không bị cái tình trạng nhạy cảm răng ê buốt sau khi mà phục hình, bởi vì chúng ta không hề làm tổn thương mô cứng của răng. And the high strength means security for you. Và cái độ cứng của vật liệu sẽ giúp chúng ta có sự đảm bảo. And also for the patient, he will never come back because the veneer will break. It cannot break. Và cũng là cái tốt cho bệnh nhân khi mà họ không bao giờ phải quay lại vì những cái miếng vỡ xứ hay là vỡ vật liệu. The microcrystalline structure is like the natural tooth. We talked about that. We have the same physical properties. And very important, we have a perfect fitting and the bonding is possible. Một trong những cái ưu điểm nữa của non-prep veneer đó là cái cấu trúc tinh thể của nó rất là giống với lại cái tinh thể của men răng tự nhiên, về cái độ trong suốt cũng như là cái độ hình quang, độ cản quang của vật liệu nên tương tự như của răng, và nó khít sát và nó rất là phù hợp cho việc dán dính. I heard in Germany they started to try to make veneers out of zirconium oxide, high translucent zirconium oxide, but they immediately stopped again because the veneers fall down because there were no bond. Tôi đã nghe thấy ở đâu đó người ta đã sản xuất mà có ý định là sử dụng cái vật liệu là oxit zirconia để sản xuất veneer, nhưng mà sau đó thì người ta dừng ngay cái ý tưởng này bởi vì là cái đó nó rơi ngay trong khi làm. And even with the high translucent zirconia, you don't have a nice aesthetic.
Và với cái vật liệu trong vật liệu zirconia thì chúng ta không có được cái thẩm mỹ nó phù hợp. The material, sorry, I was checked the wrong one. The material is absolutely biocompatible. Và cái vật liệu của chúng tôi thì tuyệt đối là tương hợp sinh học. You will see later the gum acceptance of the material. Và các bạn sẽ thấy là cái lợi nó rất là dễ chấp nhận cái vật liệu sứ này. Absolutely color resistance, no color, no discoloration anymore, and no plaque adhesion. Và cái vật liệu này thì cũng kháng cũng có khả năng chống cái nhiễm màu tuyệt đối, không có bị đổi màu, không có cái mảng bám. Sometimes you only need 2 treatments in your surgery, so it's a very time-saving technique. Và cái vật liệu này giúp chúng ta tiết kiệm rất nhiều thời gian, chỉ cần 2 lần hẹn. And a very big advantage, we have many years of experience, and we don't have any failures. Và chúng tôi có sản phẩm, chúng tôi đã được kiểm chứng qua rất nhiều năm kinh nghiệm và chưa từng có thất bại. Now the indication, what can we do? Nào chúng ta đến với chỉ định. We can cover permanent bleaching. Chúng ta đầu tiên là với trường hợp mà đã tẩy trắng. You can make a cosmetic correction of the teeth. Có thể khắc phục những cái lỗi về mặt hình thể thẩm mỹ của răng. Maybe without bleaching or with bleaching, depends what the patient wants. Có thể là deep bleaching. Maybe sometimes with bleaching, sometimes without bleaching, just to correct the cosmetic situation in his mouth with his own teeth color. Có thể là trường hợp răng đã tẩy trắng hoặc răng chưa tẩy trắng, đôi khi chỉ đơn giản là để sửa chữa những cái không hài hòa về mặt thẩm mỹ cho bệnh nhân thôi. You can make corrections of tooth displacements, means orthodontic corrections in the smaller cases. Chúng ta có thể sử dụng veneer trong trường hợp mà răng nó hơi bị di lệch một chút và có cái đã được cái điều trị chỉnh nha trước đó. Correction of abrasions and erosions. Có thể sửa chữa những cái vết hỏng do là mòn răng hoặc là lõm hình trên của cổ răng. The enamel dysplasia. Sản men. And the form correction of peg-shaped tooth. This is a very efficient work. Hoặc là có thể chỉ đơn giản là chỉnh sửa lại cái hình thể của răng. You can close diastemas, also very nice efficient work. Traumatical fracture of interstitial. Các cái sang chấn mà gãy vỡ rìa men ở vùng rìa cắn. Or big carious defects. Hoặc là phục hồi những khuyết hỏng lớn do sâu răng. Non-carious cervical lesions. Các cái tổn thương không sâu răng ở vùng cổ. You can make optical corrections of persistent milk tooth. Hoặc là chúng ta có thể cải thiện hình thể cho những cái trường hợp mà răng sữa vẫn còn tồn tại trên khung hàm. And correction of parodontic problems like you have here. Hoặc là khắc phục những trường hợp mà có tổn thương nha chu ở màng thương kẽ răng. Sometimes you have many of these in one case. Hoặc đôi khi chúng ta có rất nhiều các chỉ định ở trong cùng một case. Very important for the success with this high aesthetic work is the good communication between patient, dentist, and dental technician. Một số cái lưu ý để quan trọng để dẫn đến thành công của cao veneer thẩm mỹ đó là điều đầu tiên là sẽ phải có cái mối giao tiếp rất là tốt giữa bệnh nhân với nha sĩ và với kỹ thuật viên. So you should know what the patient wants. Does he want only correction or correction and bleaching or only bleaching? Chúng ta cần phải nắm được tất cả những cái mong muốn của bệnh nhân, sự kỳ vọng của bệnh nhân. So, and please, as much information from the dentist for the technician. Và chúng ta phải truyền tải được cái mong muốn của bệnh nhân đó cho cái người kỹ thuật viên. This is very important. Đó là điều rất quan trọng. If possible, make a complete restoration, especially if you want to bleach
it's difficult just to bleach the upper jaw and not to bleach the lower jaw. It looks different. Yeah. Nếu mà có thể thì phải nếu có thể mà hoàn thiện một cái ca phục hình thì chúng ta có thể kết hợp với tẩy trắng, ít nhất là vùng răng để thay đổi, để làm cho cái màu của răng trên và răng dưới nó tương đồng với nhau trước khi chúng ta làm. But at least go from canine to canine. Better is to include the first premolar. Yeah. Và nó sẽ tốt nhất là phải từ răng nanh bên này răng nanh bên kia. And very important point, we need precise impressions. Chúng ta cần phải có cái lấy dấu chính xác. We have to see in the impression the material going down under the gum. Và chúng ta thấy là ở trên cái dấu thì cái vật liệu lấy dấu nó chui cả xuống dưới lợi. So if you use the putty, use afterwards a light flowing impression material, so that you really get precise impressions of the whole tooth surface. Các bạn cần phải có cái vật liệu lấy dấu lỏng để chảy vào hết các cái kẽ răng và kẽ lợi. You know, the dental technician has to handle the model like a prepped model. He has to remove the gingiva of gypsum to make free the whole tooth surface, because he has to cover all. Các bạn biết là khi mà nhận được cái dấu của các bạn, thì cái mẫu của các bạn thì người kỹ thuật viên người ta phải làm công việc đầu tiên, đó là cái chuẩn bị mẫu hàm, người ta phải cắt bỏ cái phần lợi thừa để bộc lộ toàn bộ cái điều hoàn tất của cái răng. I just want to give you an example of lack of communication between dentist and technician. Tôi xin giới thiệu các bạn một cái ví dụ về cái sự thiếu cái trao đổi thông tin tốt giữa nha sĩ và kỹ thuật viên. You see here, this is the same crown on different dyes, light, medium, dark dye. Đây là cái ví dụ về cùng một cái chùm ở trên ba cái màu của cái cùi khác nhau. And most of the materials have the concept to take the color of the dye, to get the color of the dye, to look very natural in the mouth. Và một trong những cái mà tiêu chuẩn chung cho các phục hình thẩm mỹ đó là nó phải ánh được cái màu của cái cùi răng ở bên trong ra để có được cái màu sắc tự nhiên cho cái răng giả. Except the bleach pellets, they just bleach. Ngoại trừ cái trường hợp mà bệnh nhân muốn làm cái màu giống cái màu tẩy trắng. So the same shape as the dye has, also the crown has afterwards. Các bạn thấy là với cùng một cái chùm, cùng một cái veneer, nhưng mà lắp ở trên các cái màu cùi khác nhau, nó sẽ ánh ra cái màu khác nhau. You see it in a case. This is a case of non-prep veneers. This was a canine, and it was made a second incisor, and two incisors, and also a peg-shaped tooth with was made a normal second incisor. Đây là cái trường hợp ví dụ về cái trường hợp mà veneer không chuẩn bị, thì các bạn thấy là ví dụ cái răng bên cái răng 1-2 ấy, thực chất nó là cái răng nanh, và người ta do bệnh nhân thiếu răng nên người ta chỉnh sửa lại để tạo thành hình thể giống như cái răng 2, cũng giống như tương tự bên này. The shade is actually not as yellow as you see here. If you wouldn't look on my computer, you would see the right shade. This is just because of the beamer. I'm sorry. Có một chút là ông nói là xin lỗi là vì cái máy chiếu này chất lượng nó không được thật như là trên cái máy tính. Trên cái máy tính thì bạn sẽ nhìn rõ là cái sự khác biệt về màu sắc. But you see, the situation in the mouth was like this. As I said, a cannon. Without preparation, there was made a second incisor. Just put on here porcelain to this edge and make a second incisor. Đây là hình ảnh trên lâm sàng trước khi lắp. Thì cái thiếu răng và cái răng nanh, giữa răng nanh và răng cửa nó có cái khe thưa và đã tạo ra một cái veneer để đóng kín khe thưa cũng như là chỉnh lại hình thể cho cái răng nanh nó thành răng 2. Close with the first incisor here a little bit. Và sẽ làm to một chút cái răng cửa giữa. And what the technician didn't know
There's the discoloration of this pack shape too. Và có một điều là kỹ thuật viên thì không hề biết rằng là cái răng 22 nó bị đổi màu thành màu tối đen. So he made a work with the same material from here to here. Vì thế là anh kỹ thuật viên đó đã làm cùng một cái vật liệu cho cùng một cách cùng giống hệt nhau cả 4 cái răng. And you see the result you have coming through the discoloration. Và khi mà lên trên ngắm lên trên miệng bệnh nhân thì các bạn có thể thấy là cái cùng làm độ dày giống nhau, vật liệu như nhau, nhưng mà cái răng 22 nó tối hơn hẳn so với các răng khác. Just because he chose the wrong palette. Bởi vì anh ấy đã chọn sai cái màu, cái cốt màu của cái vật liệu khi mà we have all the materials. We have also palettes in the same shade, but with higher opacity. The anterior palettes, and he would have taken this anterior layer a little bit incisal, and he would have the same result as these in the mouth. Chúng tôi thì có tất cả các cái mã màu để mà phù hợp với từng cái màu của cùi răng, nhưng mà nhẽ ra thì anh nên chọn cái cốt màu, cái pellet, các bạn nhớ là cái cục cái viên sứ ấy. Thì nhẽ ra anh nên chọn cái viên mà nó có cái màu, có cái độ opaque cao hơn và ép thêm một chút cái lớp trong ở cái rìa cắn thì nó sẽ đạt được cái kết quả giống như là ba răng bên cạnh hơn. But he must have the information to do that. Muốn làm điều đó thì bắt buộc anh ấy phải có thông tin, tức là phải có cái ảnh và phải biết được cái tình trạng bệnh nhân từ phía nha sĩ. So in the first meeting with your patient in your surgery, please, the first thing you do is to make pictures of the patient and of his situation in the mouth. Vì thế mà trong cái lần hẹn đầu tiên với bệnh nhân ấy, thì chúng ta nên làm các cái bước như là đầu tiên là chụp ảnh của bệnh nhân cũng như là các cái tình trạng răng của bệnh nhân ở chụp ảnh trong miệng. Make impressions of both jaws so that we can get situation models. Chúng ta sẽ có tương quan hai hàm, trên mẫu hàm. Then maybe you can discuss also with your dental technician, what can we do in this case? Should I prepare or can you work with just without preparing? Từ đó thì từ cái mẫu hàm này chúng ta có thể trao đổi với kỹ thuật viên xem là liệu ông có thể làm được những gì và chúng ta có cần phải bài chỉnh hay không, anh có thể làm với không bài chỉnh hay không. And speak with the patient about her or his desires. Và sẽ phải thảo luận với bệnh nhân rất kỹ về cái vấn đề là mong muốn của bệnh nhân là gì, cái kỳ vọng của bệnh nhân sau khi làm sẽ ra sao. In the second meeting, you get the workshop from the lab. Buổi hẹn thứ hai thì chúng ta đã có được cái chuẩn bị từ phía labo. In the best case, together with a small impression. Và để cho trường hợp tốt nhất thì chúng ta thường sẽ nhận được cái mẫu silicone mà có lấy dấu cái mạch quát sắt. And then you fill up with temporary material, put it in the mouth of the patient, and the patient can stand up, look in the mirror, and can look at itself. Và chúng ta sẽ cho cái vật liệu là răng tạm vào cái silicone bong cắp đó và úp lên miệng bệnh nhân và cho bệnh nhân ngắm trước gương để thử xem là cái thẩm mỹ có đạt hiệu quả hay không. If this happens in Germany, I think 99% of the works are solved. So, yeah. Cái với cái phương pháp này thì ở Đức thì 99% là nó đạt hiệu quả về mặt tức là giống kiểu bệnh nhân sau khi xem xong thì thường bệnh nhân sẽ đồng ý. So we go step for step for the success. You saw it before, model, preparing of the model, waxing up, pressing, finishing, staining, and you get a nice work into your surgery. From modulation, see it's very thin here, up to the finished work you get into your lab. Đấy là các cái bước để mà có một cái bộ veneer đạt mong
muốn về mặt thẩm mỹ thì chúng ta lấy dấu và gửi xưởng để là WhatsApp, sau đó là mockup, sau đó thì mài chỉnh rồi lấy dấu gửi lại xưởng để làm cái veneer. Có thể kết quả đầu tiên là từ mẫu đến kết quả cuối cùng. Then we should think about the cementation in the mouth. Khi mà các bạn nghĩ đến cái việc gắn xi măng ở trong miệng, with the handling a few tips, you are working with a very thin thickness, sometimes up to 0.2 millimeter, 0.4 millimeter. You see, this is a bleach palette. You have very thin areas. This is a picture without flash, but still remaining a big light reflection. You see it with the picture with flash, so you can bleach even with thin veneer. Khi mà chuẩn bị gắn veneer trên miệng ấy, thì chúng ta phải luôn luôn nhớ trong đầu chúng ta đang làm việc với lại những cái sản phẩm mà có độ dày rất là mỏng, thậm chí có những khu vực nó dày chỉ 0.2 mm thôi. Và ở cái ảnh trên là đèn có phát và ảnh dưới là đèn không phát. Khi mà không có phát thì thậm chí chúng ta phải nhìn gần như xuyên thấu cái veneer của chúng ta. Even if the veneers are very thin, you don't have to have fear it will never break in the mouth, but you have to handle with care. Mặc dù nó trông nó mỏng thôi nhưng mà các bạn đừng lo nó không vỡ ở trong miệng bệnh nhân đâu. Tuy nhiên là chúng ta phải cầm nó và sử dụng nó rất là cẩn thận trước khi gắn. If you have to make grinding corrections, please make these corrections only after cementation, not before cementation. Nếu mà chúng ta cần phải mài chỉnh một chút về mặt khớp cắn thì chúng ta chỉ được mài chỉnh những cái veneer này sau khi chúng ta đã gắn trên răng của bệnh nhân, không bao giờ mài trước khi gắn. Now we are talking about the material, the cement which you use for cementation. You know, you can use a lot of cements which are on the market. I will just show one example, the visco cement. But first we talk about the different generations of cementation. Có rất nhiều loại xi măng gắn trên thị trường và tôi sẽ chỉ cho các bạn một số loại, trong đó có visco. Trước tiên là chúng ta sẽ đến với các cái thế hệ khác nhau trong các cái thế hệ chất gắn khác nhau trên thị trường. You have self-curing cements. Normally they are more opaque than light-curing or dual-curing cements. This is not possible to use them for veneers. You can use them for crowns in the not visible area. Đầu tiên là cái thế hệ đầu tiên là thế hệ xi măng tự cứng. Thì cái này thì nó không phù hợp để gắn veneer mà chỉ dùng cho gắn chụp ở những vùng mà không lộ về mặt thẩm mỹ. Through the self-curing, you have a complete chemical polymerization. You don't need light, and it cures in each region. It's very safety. Cái vật liệu tự cứng này thì xi măng tự cứng này thì nó hoàn toàn là cơ chế gắn của nó bằng cơ chế phù hợp hóa học và chúng ta không cần phải ánh sáng đèn để chiếu thêm vào. But it has no translucency, or you can only use it for thicker restoration. So I would not use this for full porcelain restoration. Tuy nhiên là một cái nhược điểm của cái vật liệu này đấy là nó không có cái tính là trong suốt. Chính vì thế nó ảnh hưởng, nó chỉ được dùng cho những cái gắn những cái phục hình mà nó có chiều dày như là chùm, inlay, onlay và không nên dùng cho trường hợp mà gắn veneer, bởi vì veneer nó sẽ ánh cái màu ở trước gắn ra. The next you can use is a dual curing polymerization material. Cái loại thế hệ thứ hai đó là cái chất gắn là lưỡng trùng hợp. This you use for crowns and bridges, never for veneers. Cái này thì cũng chỉ được sử dụng cho cầu trục chứ không bao giờ dùng cho veneer. Crowns, bridges, inlays, and partial crowns where the light cannot go everywhere. Cái này sử dụng cho cầu trục veneer và inlay hoặc onlay. Mà chất ánh sáng nó không xuyên được qua. The dual polymerization makes it very safe because you start with light and it will continue self-curing
it's very safe that all the regions are cured after the process, but we have one big disadvantage. Cái này thì nó có nhược điểm rất lớn là nó an toàn cho việc kiểm soát cái xi măng dư ở vùng đường hoàn tất, bởi vì là các bạn sẽ bắt đầu khởi động cái quá trình trùng hợp bằng ánh sáng, và khi nó chưa trùng hợp hoàn toàn thì các bạn dễ dàng lấy được cái chất xám dư ra quanh cái vùng quanh cái đường hoàn tất của mình. Tuy nhiên là cái này nó có một cái nhược điểm lớn. The disadvantage that you cannot use it in the veneer region is the critical component of the catalyst. Một cái nhược điểm lớn của cái này khi chúng ta không thể sử dụng được cho veneer, đó là cái thành phần chất xúc tác của nó. First, the catalyst always changes a little bit your shade. Cái đầu tiên là cái chất xúc tác này thì nó có khả năng bị thay đổi màu. And second, if the catalyst gets in contact with moisture, it will turn to gray. Thứ hai là khi mà cái chất trùng hợp này, cái chất xúc tác này nó tiếp xúc với lại độ ẩm lớn thì nó sẽ bị chuyển màu. So you have to be sure if you use dual curing polymerization material that everything is drying. Nếu mà chúng ta lưu ý, vì thế chúng ta cần phải lưu ý khi mà chúng ta dùng cái loại lưỡi trường hợp này thì cái bề mặt gắn phải rất là khô. And we don't use it for veneers in the front area because of aesthetics. Chúng ta cũng không sử dụng cái loại này vì veneer răng cửa vì nó ảnh hưởng thẩm mỹ. For veneers we use just light curing material. Với veneer thì chúng ta sẽ thường sử dụng cái vật liệu cứng bằng quang trùng hợp. And you can do that because your light is reaching all regions of a veneer. It's no problem. Bởi vì khi mà chúng ta sử dụng cái quang trùng hợp thì cái ánh sáng nó sẽ tác động đến mọi điểm ở bên dưới cái bề mặt của cái veneer. There you have a very good color stability. So the cement you use has the really same shade as the dry-in gel you used before. Và cái màu mà chúng ta cái chất gắn này nó có màu sẽ giống hệt như là cái màu mà chúng ta ở cái gel để thử trước khi chúng ta gắn veneer lên. And also after polymerization, it does not change the color. Và sau khi mà đã trùng hợp hoàn toàn thì nó không bị đổi màu. And normally you get these light curing materials in translucent, very translucent shades. In the biscuit cement, there's also a milky one if you have very discolorated tooths to cover it a little, to help to cover it a little bit. Với những cái trường hợp mà light cure này, quang trường này chúng ta thường sử dụng cho trường hợp mà veneer rất là mỏng, cần cái độ trong của cái chất gắn để nó ánh cái màu của cái cùi ra ngoài, và không phù hợp với trường hợp mà răng nó bị đổi màu hoặc là có các điểm tố. The last group, the dual self-adhesive cements. Cái thế hệ cuối cùng đó là cái chất gắn mà nó có khả năng tự dán dính nước trùng hợp. You never use for veneers or inlays or partial crowns because the bonding is not strong enough. Cái này thì không bao giờ chúng ta dùng cho veneer, inlay, onlay bởi vì cái độ dán dính nó không đủ khỏe. If you want to use the cement, you have to make before using classical bonding on the tooth before. Then you also can use that, but don't use it as self-etching bonding cement. Yeah. You understand me? Tức là nếu mà chúng ta muốn dùng nó thì chúng ta phải dùng cái bonding mà truyền thống, tức là phải etching và bonding riêng ấy. Chứ không bao giờ chúng ta dùng với lại cái bonding mà kết hợp hai trong một. Chúng ta ngày nay thì dùng rất nhiều cái bonding tự etching thôi, đó mà không được dùng không nên dùng cái này. It's no problem to use this dual self-adhesive curing cement for crowns or bridges,
You don't have enough strength and nothing happens. Cái vật liệu này thì phù hợp với việc dán dính các cái để dính các cái cầu hoặc cái trục khi mà cái lưu trữ cơ học nó ổn định. With this material, you have the easiest workflow in your dentistry. Cái này của nó khá là dễ dàng sử dụng. Ưu điểm của nó là dễ dùng. So, talking a little bit about the viscous cement kit. In this kit, it's just developed for lithium disilicate, and it's very good to cementate contrast restoration. Tôi sẽ nói qua một chút về cái bộ kit e-cement này. Cái này thì nó được phát triển trên để phục vụ cho việc dán dính các cái loại về veneer mà sử dụng vật liệu như lithium disilicate, đặc biệt là cái dòng sản phẩm concept press. This is a very easy to use material. That means it's efficient and effective for you in the surgery. Cái vật liệu này thì rất là dễ sử dụng, do đó mà nó tiết kiệm thời gian và tiền bạc cho các bạn. On the tooth side, you have e-cement dual cure for crowns. Ở về phía mà các cái về phía áp lên răng ấy thì nó có dòng thứ nhất là dòng e-cement dual cure, tức là cái dòng này là sử dụng để gắn cho cầu trục. The e-cement light cure for veneers. Light cure thì là cho dùng cho veneer. For both, you need the all bond universal bonding. Cho cả hai loại thì chúng ta đều dùng chung một cái dòng là all bond universal. And for etching the tooth, you have the select HV etching gel. It's a 35% phosphoric etching gel. Và chúng ta có thể sử dụng chọn lọc cái acid etching, đó là acid 35% phosphoric. For the restoration side, you have the 4% porcelain etching gel. It's an HF gel. Cái về phía cái phục hình thì chúng ta sử dụng cái acid etching 4%. The porcelain, 4%. yeah, the porcelain primer. Sau đó là đến cái cho cái primer cho sứ. And some accessories. Và một số cái phụ kiện khác. So the e-cement light cure resin cements you have in two shades. Milky bright. That's what I meant. It has a little bit more opacity than the translucent. Cái light cure mà dùng cho veneer thì nó có hai cái dạng, một là milky bright tức là hơi trắng sữa, hơi opaque một chút, còn loại hai là loại trong suốt. But it is still translucent. So trắng sữa nhưng nó cũng vẫn cứ trong. In the last lecture, I got the question: can I use a cement which covers completely the discolorated surface? Và cái trong cái phần tiếp theo thì tôi có cái câu hỏi là liệu cái vật liệu này có thể dùng để dán những cái veneer che phủ hoàn toàn những cái răng bị nhiễm màu hay không? Actually, I would say no, because the film thickness first is too thin. You have a very thin film thickness. Thực tế thì tôi sẽ trả lời là không, bởi vì là chúng ta cái veneer của chúng ta thì nó đã có cái độ mỏng nhất định. And second, if you use it and you have some margins in the visible area, you will see a white line of the cement. Và nếu mà chúng ta sử dụng ở những cái vùng mà ở những trường này thì nó sẽ có xuất hiện những cái đường trắng ở trên cái chất chắn. And you don't want this. Và bạn sẽ không muốn như thế. So the real covering of discoloration is produced through the pressed ingot, through the pressed disilicate. You just choose the right material for pressing. Và với những cái trường hợp mà bị nhiễm màu, răng bị đổi màu như thế thì bạn phải chọn đúng cái vật liệu xứ, cái cốt của cái pellet, của cái xứ lithium này. So the e-cement is also high filled material, and it cures in each region after starting with light.
Và cũng có cả ở Easyman thì nó bộ kit nó có cả cái BQ resin, thì cái này nó được sử dụng cho trường hợp mà tức là cái này lưỡng trùng hợp cả hóa và cả hóa học và cả quang học, thì nó dùng cho cầu trùng. And never forget the primer. And you have to do this step in your surgery. The lab cannot do it, because if you try in a primed restoration, the primed surface will be destroyed. You have to make it in the surgery. And don't forget it. Và cái sản phẩm mà primer để dùng cho sứ ấy, thì các bạn phải tự tay làm, bởi vì cái này xưởng không làm được. Tại vì nếu mà các bạn ép cái sản phẩm lên bề mặt sứ thì nó sẽ tạo ra cái độ nhám, và các bạn phải dính ngay, nếu không thì nó sẽ bị hỏng cái bề mặt của cái, để quá lâu nó sẽ hỏng cái bề mặt của cái veneer, bề mặt sứ. This porcelain primer increases very much durability and makes a strong bonding. Và cái này nó có nhiệm vụ làm cho tạo ra các cái vi kẽ để mà kết nối với lại cái bonding. All Bond Universal creates a very nice, shiny, glossy resin surface on the tooth and also on the restoration, which will connect to the e-cement, and they are one unit afterwards. Yeah. Cái vật liệu cái tiếp theo là cái All Bond Universal, thì nó sẽ tạo ra được một cái bề mặt trên ngà và trên men để kết nối với lại cái e-cement, để tạo ra một cái lớp thống nhất, lớp duy nhất để dính cái phụ hình. Okay, and for porcelain etching gel, also never etch the restoration in the lab, because if you get it and try it in, you contaminate the etched surface of the veneer, and you do not have an effective bonding. Cái etching sứ này 4% này thì cũng không được phép sử dụng trước ở lab, bởi vì là khi chúng ta etching sứ xong mà chúng ta lại mang đến bệnh nhân và chúng ta có cái bước là thử veneer trên miệng bệnh nhân ấy, thì các cái chất bẩn rồi các cái chất vi thể nó sẽ bám lên cái bề mặt cái sứ này, và nó sẽ làm giảm cái kết nối với lại cái chất gắn. In Germany, some dentists ask the lab to etch the restoration before delivery, but it really makes no sense. Thực tế thì tôi đã chứng kiến có nhiều nha sĩ là yêu cầu labo phải etching cái sứ đó cho mình để giảm cái thời gian thao tác trên miệng bệnh nhân, nhưng mà thực sự cái việc đó nó làm giảm cái độ mạnh của cái kết nối của chất gắn đi. Yeah, last but not least, like etch for conditioning of the tooth surface. Yeah. A few features and benefits. You have a complete kit. All things are in the kit. All you need. I have to say that except the drying gel. The drying gel is not in the kit, but it's possible to get it. There is a drying gel available, but it's not in the kit. You have it to order separately. Trong cái bộ kit này thì có tất cả các thứ mà bạn có thể dùng cho việc gắn cầu trục hoặc là bất cứ thứ gì. Tuy nhiên là chỉ có duy nhất một cái gel để thử cái độ trong của chất gắn ấy, thì không có bán, không có chỗ trong cái bộ kit này mà chúng ta có thể mua thêm ở bên ngoài. This material is compatible with all lithium disilicates on the market, also with milled cadmium lithium disilicate blocks. Và cái bộ này thì nó thích hợp dùng cho tất cả các loại sứ lithium disilicate ở trên thị trường, kể cả cadmium hay là sứ F. And very important is also that you are able to remove very easy the excessive cement. But I will say more about that later and give tips. Chúng ta cũng có thể rất dễ dàng là loại bỏ cái xi măng dư ở cái xung quanh đường hoàn tất. Tuy nhiên là cái việc này không cần thiết lắm, bởi vì tôi sẽ mách cho bạn một số các mẹo khi mà đến phần tiếp theo. You have a very low film thickness. This is good for a good fitting of the restoration. Cái chất gắn này thì nó có cái lớp giảm dính rất là mỏng, và như thế thì nó sẽ giúp chúng ta dễ dàng trong cái việc là gắn khung hình.
So you have multiple shades of the light curing cement, as I told you before, and you have a nice radio opaque priority. You see, it's really radio opaque. So to a depth of I think 2.5 cản quang của cái vật liệu dán ấy, nó cản quang nên là khi mà chụp phim thì chúng ta nhìn thấy nó. A very good bonding strength, nearly 30 megapascal. Cái độ cứng của cái xi-lanh cán này nó lên đến 30 megapascal. Enough working time about Thời gian làm 2.5 việc minutes. tương đối là nhiều, 2 phút 30 giây. Setting time is 5 minutes. Thời gian để setting là 50 phút. And a very good compressive strength. Và cái độ nén của nó có thể chịu được áp lực là 259 megapascal. This just gives you a lot of security. Và cái điều đó thì giúp tăng cái tính vững ổn, tăng cái an toàn của chúng ta rất nhiều. It's just comparative with other competitors. I don't want to discuss this here, but you have very good diameters for this material. Và tôi có trong cái bản này có liệt kê thêm một số các cái loại chiếc cán khác, nhưng mà tôi không muốn thảo luận ở đây vì đấy là vấn đề technique nhị. You can use for this cementation of the lithium material, lithium disilicate. You can use every cement which is on the market, Link or EMG or Bisco. It works all. The Bisco is a good material, but if you have something other in your surgery, you can also work with that. Sure. Cái này thì trên thị trường có một số các vật liệu rất tốt như là Link của Ibuprofen, các bạn cũng có thể sử dụng. Nhưng mà ông vẫn recommend cái xi-lanh này hơn. But very important, doesn't matter which material you use in your surgery, you have to go in the right way, step by step, to cementate your work. Otherwise, you get failures. Và một cái điều nhấn mạnh là dù dùng bất cứ cái vật sản phẩm nào để gắn thì các bạn phải tuân thủ đúng cái quy trình, các cái bước mà hãng đã giới thiệu. This is the most important point now. That's why I firstly tell you in letters and later with pictures. It's the most important thing because it doesn't make sense to get a nice work falling out after a few months. Sau đây tôi sẽ giới thiệu các bạn quy trình và có cái bức ảnh minh họa để chúng ta thấy rằng là để không bị rơi ra sau vài tháng, rơi ra sau vài tháng thì chúng ta bắt buộc phải tuân thủ nghiêm ngặt các cái bước mà người ta đã quy định. So first, talking about the preparing of the restoration. This is normally a part the assistants in your dentistry does. So also your assistants has to be well educated. You have to work as a team. Cái phần đầu tiên thì tôi sẽ nói về chuẩn bị cái phần của mình. Thì cái phần này thì thường là do trợ thủ của các bạn làm. Tuy nhiên là các bạn cũng phải có cái kiến thức để hiểu để phối hợp cùng với trợ thủ cho nó đúng. During the assistant is doing these steps, the dentist is working on the tooth. Trong cái thời gian mà trợ thủ các bạn chuẩn bị 7 bước này thì bạn sẽ làm việc ở trên răng của bệnh nhân. So first, try in the restoration you got in the lab, in the dentistry, without tri-incher. Only take the veneers, put it in the mouth, and try it in. Đầu tiên là chúng ta thử dán veneer lên trên miệng và không có cái gel thử, thì là ốp cái miếng veneer lên răng để thử về độ khít sát cũng như là màu sắc. This is just to prove the fitting. Be careful that you will not stick on the tooth. So sometimes if you take too much, or you should say to the patient, please sit and relax. You just prove the fitting, and you have to be careful. Cái bước 1 này thì chỉ với mục đích là để kiểm chứng cái độ khít sát của veneer thôi, và không hề có một tí chất cắn nào cả, cho nên là yêu cầu bệnh nhân lúc này phải rất là bình tĩnh và relax.
Và khi chúng ta gắn nhiều veneer cùng một lúc như thế thì rất có thể bệnh nhân sẽ bị làm gì đó và chúng ta bị tươi ra ngoài. In this step, you check the margins and also the contact points. Thì bước này chúng ta sẽ check các cái điểm tiếp xúc và cái điểm tiếp giáp giữa veneer và đường hoàn tất, cũng như là cái điểm contact point giữa hai răng, giữa hai cái veneer. No occlusion. Không có cái khớp cắn ở giai đoạn này. Then you take them all off, put in the triangle in the restoration, and put them all in. Yeah. Sau đó thì chúng ta cho cái gel để thử màu vào và chúng ta ấn vào răng. The try-in with the triangle is for proving the shape, and you in this stage you can give the patient a mirror to look. To look at the situation in the mouth if he likes it. Đấy, với cái gel mà thử này chúng ta sẽ gắn vào răng cho bệnh nhân, và lúc này nó được giữ tương đối và bệnh nhân có thể dùng gương để ngắm nghía và xem là có cái răng có đẹp hay không. Never give the patient the mirror before you put it in with triangle. Đừng bao giờ đưa ra những cái gương trước khi bạn dùng cái gel thử này. Because you cannot see the right shape. Bởi vì bệnh nhân sẽ không thể nhìn thấy được cái màu thực của nó. So if everything is okay, you give the veneers to your assistant, and she would wash out the triangle with a lot of water thoroughly and dry with air. Sau đó thì sau khi thử xong rồi chúng ta sẽ đưa cái veneer này cho trợ thủ để họ thổi nước làm sạch cái gel thử này đi. Rồi phải lưu ý là phải dùng rất nhiều nước và sau đó thì thổi khô bằng từ hơi. Then she should applicate the HF gel 4 to 9%. In this kit, it's 4%, but there are also 6 and 9% HF gels on the market. Sau đó thì chúng ta dùng cái gel HF này